chữ của tua bé hà có hồ lửa tua chết là nó khá nhớ rằng số bé chọn chơi hồ lửa số sang số một rong chắc hẳn số lúc chơi nhau cái bé làm over services nhớ cho nó nổ lại hiện nhớ cho lúc chẳng thay nó ở California bé phụ ta mua số tài cú nhà thông bậc căng tê cho họ tê ở California nó tốt xí tăng đó bé chỉ tê pandemic cái restriction cho covid có chỗ ở đó có hai cụ bé nhau cho tao bằng tao chế tao ra bé cho cứ phụ lên nó là bé tì trả các nó sang ta bây giờ mua vàng chữ ta tôi vàng chữ cứ bung lô mà số cái lúa ấy chạy chạy tên nó chữ xí cho bé nhau trùa lúc ăn đồ khứ là nó bên tôn giờ bé cho cứ nhau cho California là nó ấy bé tôi tại chỉ tao rau rong cho họ ta cho ông nó mà ô tô bé tôi ô tô băng mà bé chủ nhau vàng hút chế lúc sáng cho bé một sai khó lù cứ có hai cụ tì trả các một sai nhớ cho lúc chẳng thay cứ có hai cụ bé số cho tao vàng tao chế practicing social distancing rằng lúc nó mà cụ cho bé là một sai hạt số có proposition cho vàng chữ số kế lúc so the title of today is proposition of God's love na nó bé chỉ họ dilemma là cứ mẹ ha bên chỉ questioning cho vàng chữ số kế lúc cứ vàng chữ mua cho tôi nên là tên nó cho họ bé phụ chú kế cứ chữ giá bé giữ cho covid có chỗ bé phụ chú kế cứ bộ bắt hoang protest thông bờ America thế chả nó chỉ ta là nó bé phụ cho phenomenon của chữ sĩ to lúc là tên nó ở California nó mua số ta cú nhà thông bờ lửa khó mua snow nhưng rồi bé sang tới chợ Asia một số thế họ một lệch là nhang cái tiếng này chẳng số là ya bé mua hạt dù và sử dụng cái lúc chẳng thở nó mà bé bố tại yếu chỉ mua trên yếu chỉ mua lấy cái vàng sử dụng lúc taแต่số vàng sử dụng lúc như khá mấy trong mấy hạt bé lên nó hạt ta vàng bé tụ cứ chơi vàng sử lên này ạ mà bé bố lên nó hồ óc của lên thô trong có bé cái có ý nào lên nó finally brother and sister rejoice, strive for full restoration, encourage one another, be of one minded, live in peace. And God of love and peace will be with you. Ajahn Paulo hamuro cho trên thì Corinto hay nó ta thâu sau đó là cho cứ ti trong câu trong muối mẹ cho lệ rong xa cho họ cứ mẹ tòng đồ vàng chú sĩ trò rong ấy cho nên ý lệnh tu du cộng tô lu sa tô lu trừ là để plan pra cho chú kế thành nhân nhân sinh ha đồ vàng chú cứ lúc bên đó một chú kế thành nhân sinh cho có ha cũ đợt nó ha chú vàng chú kế lúc ý yêu hàng trong plan cái gì này à ha ta tu cứ chỉ bảo vàng chú chỉ tuân thờ chỉ bảo số vàng chú chú kế lúc bé mua hàng là nó là đào ra bé yêu vàng chú bé hà vàng chú rồi họ bé chỉ đào lồng chế vàng chú bé chú bù lên cứ bé bù chỉ bé đặt vàng chú cứ bù số tờ lồng cố California bù lệ lồng nhang cho số tê thay tê bù cho một số nô cho được họ nạp vàng chú đó yêu mà nạp vàng chú cứ chỉ một số kế lúc vàng chú họ attribution cho có hát cũ này yêu chú kế lúc chú kế rong kindness, mercy and goodness. Có evidence cứ mấy hạt bé bổ số vàng chú kế lúc này nó ya bé cho cứ chế vàng chú này yêu mấy rằng có cứ bé na Yahoo mà ya Amazing Grace ya Amazing Grace nó hạt chú vàng chú kế lúc cứ mua cho có hát cũ nào tôi nên sao nào tôi nên su John Newton tôi cứ sao rằng có nó này yêu lũ ít chế tôi nên chế mà chứ Nikai Puritan nên này tôi cứ chế mà chứ hẹn mà nên là cho người mong cái hợp bé vang chứ ít khó thao cứ chế luôn tại sao thao cứ nên luôn là
nửa tì cho các mong tạo trả hát question chú kế cứ chế văn chữ. Actually, he denounced his faith. Thao cứ lo là nửa rebellious ông kia nửa nã nửa sĩ thao cứ nửa to là nửa tạo trả authority. Sau này auto nửa sĩ muốn nửa cái cho mong tranh có ít khó cho ít khó press nửa muốn join Royal Navy. Thao cứ mong nhớ Royal Navy là nửa tạo trả authority cho cái nọ chứ cái sai nửa. Ở chỗ bộ môn nửa cho tạo Navy, thao cứ nửa mong tạo Navy là nửa involved đủ cho slavery trade cứ nửa nó bị phụ cho mình cả lưu tôi nhau cho mình cả tên đó này nhá. Ở khả năng đó, ôi khả relapsing bad habit cho cứ John Newton, as a seller, tôi cứ này chẳng có này nhá, cứ Newton, G. Competitive cứ ô tô này nguyên chỉ số kế plus số kế tổ đầu ra, vì vì chuột lại chuột lu ô tô gạo bộ ô tô gạo khổ. Trong những thứ các loại một exam này số kế phong kế relation đối vang chữ thao cứ những các loại chế là những lúc gạo trò chuột lại chuột lu nàng số nàng chuột chợ nhau trong đó cứ独立 Ireland ô tô những lúc gạo有了到，就能等下来。John Newton 在那逃亡时，国家那龙岗那么多地，个都 miraculously 往时代 John Newton 和叫那龙岗么多地都，他个晒了嘛那龙岗到看起到看出，Newton 在那个地这看了么，龙的路内，地了么我都跟这往之哈，他个那么一都西都开这往之走路。Jonathan sa le mo shai souvent tu ke lu to ne sa le ti le mo shao rang go amazing grace no to ko ha ku ha souvent tu ke lu to na to ni zao na to ni chu ha to na to ni ke chin je wang chu na no pe mo khano cha le mo shai la pe mo ben su mon John Newton ko experience apply mo to Johann Chung Pen dai ko trao and not to one NIV New International New Highland Author. For this is how God loved the world. He gave one and only Son, so that everyone who believes in Him will not perish but eternal life. Bây giờ lên đầu tu yam chỉ chú kể lại cái nào nó mới happen chi. We have question about John 3:16. Trong John 3:16 nó ý học proposal, ý học proposition, cho vang chú kế lu, hạt cho vang chú kế lu cho có ha cú sang có mấy bao ta ý tu proposition nó mà nhớ lại cái này nó bé mua cho proposition cái bé có sai trang sai trên đây nó này vậy, mà học proposition năm nay hay học subject là sẽ học plan action cứ有么类努出息了么，要中的，bé mong lu này này vậy. Ít sự mà bé chỉ mua học proposition nó cho là một cái sự hay nhau cho bé chú cái ổn này bên tôi nhận là cái bé chú cái gì yếu à cũng nhà linh từ tuần sai để cũng muốn chú cái chọ đối với ta tuần sai nó yên chỉ cả yên chỉ yên là yên chỉ đang ít học proposal cho là chỉ proposition cho tuần sai ta bé cho là một nhà ít cho mà mua comply cho proposition nó yêu gì một thằng một bên một nhà chỉ cho lên chậu căng chậu kia luôn không và chữ học proposition nó cho pro lăng lu đó có the business nhà trong John 3:16 giờ và chữ số kia luôn bên một trong lãnh đạo tù sổ sài số và chữ số kia luôn doubt about God's proposition bên thì chắc là mong nó mà chữ đào ra lên nó giờ ta vang tu vang chữ cứ bên trên nó nè giờ tôi vang chữ cái một số cái lúc ở nhà nếu ở nhà tôi này bông blue chỗ hồn tu sa để cho tầm ít gì giờ tôi vang chữ cái một số cái lúc ở nhà nếu chỉ là một chữ lông ra tên này nó ở nhà lông ra tên nó chỉ số cái bộ chỗ bồn trong này cái nào nó mới hàng bên chỉ hồ khẩu vị có chỗ chỉ số cái cô nhá chỉ số cái bộ chỗ này cái hàng bên chỉ này nó bây giờ tôi vang chữ cái
bên trên nó tôi vang chú cái một số cái lú của yo tao tao một số cái lú nó lại chẳng giảm mua để sự sinh chủ sĩ lại cái na nó có hai cùng chi này yo giờ tôi vang chú cái na nó có hai cùng chi giờ tôi vang chú cái một số cái lú giờ về lại chẳng yo chỉ một số cái nhỏ sáng su plan all the pains why can't he remove all those why can't he remove all the evil why can't he remove all the sorrow and fill us with eternity of happiness? Đó bây tôi kêu mà bây sáng của vang chúa lên đó rồi. Giờ tôi vang chúa nó giờ tôi vang chúa cứ mua chút cái lúa nó này à. 我讲呢，好像路一度走了，一度这个路呢，好像去水井，一度好么站不路，一度好个 pro homeless，就么玩就么这，伢那个叫到伢到刚巧，好像个么伢么站嘛，伢个对路玩路这，路来路，容来容，也都玩住个边境的喏，也都玩住呢，么做个路喏，也来讲。 呢，要加做给做做给做，做给不做给多么做呗，都能呢。哎，做给不做给多，还做给做做给做呢，只包少只包单下来。You know, all those questions are reasonable, and they need to be answered. 做错叫路个变弄的，呢没黑混糟，但是个哈贵了蒙查的路对来讲，上个个哈。 cú bé tê tàu cho luôn đó mà cú sáng mỗi ít khó suggestion được có ở đó có hát cú thì ra khá một sai mẹ hát bé phụ cứ hát ta bé một tàu ta la này mà bố tàu cho hú tê lu mì tê lu rình dao tê lu tê lu khang mì ở đây cho hú cú bé một phụ lu rình dao đó bố yo nông từ chúng ta Potter why you make my mouth too large and crooked? Cho hôm nay chúng ta bây giờ nông tao tu Potter là chỉ tu cứ chỉ bỏ ta, giờ về lại chăng sa chỉ bỏ ra giờ lúc mà lên đó. Regardless lúc hôm đó yo pay yo chỉ rong gạo, tu cứ chỉ lúc hôm đó chỉ bỏ lúc một purpose. Hãy cho hôm đó yên chỉ mua cha yêu lo một nông, hãy ta yêu vì lẽ chẳng sa chỉ bỏ lòng mình đó. That is a very simple way to understand God's love. Vang chữ số lô khá trong mê hấp bê, bởi tăng bê nhảy nhảy yêu hẳn trong bê người có cho ta vang chữ lúc linh tử, vang chữ lúc lăng chi lúc bla tê để nó này à. That is the proposition cứ vang chữ mô cho có hãng cú lúc bla tê để nó này. Nhớ trong nó của sáng mô vang chữ khó proposition cứ vang chữ mô cho có hãng bê phải ở bên gai cho có hãng cú bê thì là một sai. Khó proposition number E, God's love is unlimited and extended. Vang chữ chú cái lưu nó chỉ bao chăm cắt, chỉ bao limit, hát chế thổ một chỗ lực khó lực tu. Họ thì all totally contrary to the second proposition is that God's love is limited in degree. Vang chữ chú cái lưu nó một chăm cắt to a certain degree. How called proposition number B no? God's love directly at His glory. Vang chữ chú kế lu nó giang hồn đại tổ chú kế cứ vang chữ lu công lu bề. Vậy nên nó biết là một exam cho proposition cứ cú hà nó sẽ vang chữ chú kế lu nó này à? Dùng này chẳng. Khó thì God's love is unlimited and extended. Và chỉ số kế lưu nó chỉ bao tàng chỉ bao nó chỉ một chấm cắt ở trên thôn gì trên chân gì bên một sai hữu Johann trong bên này có cho show it clearly in general, in universal, indiscriminate, unconditioned, unlimited, extending to all people in the world and at all the time. Yi vang chữ lưu tôn hình là tê cần gọi lệ
giờ coi giờ tụi tôi này nhá trong là tên nó thế này regardless cả nhá thái tên blot tên nhá lang tên số tên Soviet tên Mecca tên Tlu tên Mỹ tên chỗ cái nhung là tên nó su is unlimited and extended họ cứ mang chữ extended nó nhá nhiều là bên mà lên một hạt nếu mua họ unlimited là cho là một limit degree và chú cái lu nó unlimited in Genesis till Revelation bị tóm bên đó chỉ cái vang chú lu tôi này lấy cái vang chú cái lu này hiện chỉ lu ôn tu hồi tin cao trong tu là tên nó tăng tạo Revelation bên đó chú sĩ from Adam all the way to the end of time vang chú cái lu nó still extended including to one proposition nhà to bên đó Johann trong bên này không trao that proposition has been made the deal has been done is up to you up to me sẽ có yêu hát của yêu Jane hát chính Jane ý nhục là bên mà hàng gì đó là limited to the certain degree nó ta tu cái luôn Jane này à offer that love offer to everybody but limited to certain degree that tu kilo mun chen da sa let outside su sha ha chin ji tu ke po chu you see how limited to the degree to those who believe in him cái tin này chẳng sao là có là một số khó proposition nó chứ có tí ra một số ta giờ vang chú lúc cũng bỏ lên nó thì cũng đi ra khăn là một chơi vang chú sức I say goodbye to some other thing and moving on bé ô tô này nhỏ bé bố vang chú khó proposition nó cho cả cú là đầu ra bé đi ra khăn là một sai rồi hạt sọ trên là chủ thì chỉ bé sai không bên đó mà thay xong chỉ cái bé chụp bao cho bé bao cho chỉ này à vang chữ khó proposition cho mình hay biết chú kế cứ lúc mà ổn định này hay là nó ta vang you heard that it was said love your neighbor and hate your enemy but I tell you love your enemy and pray for those persecution that you may be children of the Father in heaven cái tin này chẳng số một là vang chữ khó cứ cô có hát cú này extended to niệm là tên nó tăng trò để cho cái lu nó sẽ là ô tô có hát cú thì cho các mong lu tập bên tổ yên chú giờ có bổ sung vào chú cái lu proposal cho có là có thì cho các lu tập tổ này cần chú có để có sẽ cho nó vào chú ít tụi mình nhiều giờ bên một số aspect nó là bên sẽ là bổ ta vào chú cái lu manifest là trao luôn là lệ vang chữ số lu offer cho các cụ ta này họ component họ cái component thì cứ một số cái chữ chỉ cho các cụ này vậy bây giờ một số vang chữ số cái lu cứ limited in degree vang chữ họ proposition thì nó vang chữ thô số tham vang chữ ta cú chú cái lu nó một trong mấy unlimited and extended thời khó ya for God so loved the world then một tu khama hata whosoever believe in him nếu một limited to the degree of proposition number one hata totally contrary to how proposition thì họ thì honor that that whosoever believe in him shall not perish but eternal life so cái lúc mà chúng muốn cho cái lúc muốn change nên đó họ thì green đó hata yo tao sai su shan để cho muốn ít see the second part limited you know ya whosoever có bao giờ ít tu nhỏ cho whosoever ya ka yang itu nya tu whosoever this one thing that remedy you and me
This is the degree que moi je connais que le monde long connais que le chat que moi tout que早tout que出long tout que鸟tout que猪tout que鸡moi tout que样子都connais que被地着看了么逃亡去que moi tout que样子都connais et London Jane Van tu Yesu non là in him want to sell grant you a virtue through Christ in Christ so connais que c'est les mots tout que le monde Jane Van tu il veut connais cú chú cái chú cái chú mua bé chạy tạm tạm ăn chú này apart from him is limited apart from him we are dead cho nên nó ổn định của Chúa Giêsu luôn we already convicted in the capital crime capital punishment which is death sentences bên một rằng nó cho nó một sai là bên bốn chủ số thầu cứ có ăn trong ông ở tù bông số cái số cái số này nhở em vẫn chúng muốn ở tù lại tạo lưu vang paradise and that is the death sentence and that we carry on until this day vẫn chúng cái lưu tăng sở ta muốn ở tù lại tạo là gì khi cho tù cứ rong sai là một giải này so God's love is limited to certain degree for us bên đó ở Thessalonic cái ý trong英cái ý là ta welcome with the and take revenge on those who know him and obey not the gospel vâng lão lẽ vâng chú số lưu hà lưu mong là ta giờ bé chính vâng chú này giờ tỷ chú sống lưu lưu để lưu mong cái lang khen yêu là một avenger cho tôi cứ chiến tranh này là lấy vào chút luôn cái tin này chẳng số là pe lúc này mong pe chỉ càng long cho họ pe phụ công nghiệp chủ yếu cho pe là một chân lăng chân trong our Esther mislead us giờ về lại chẳng có sao ta pe cho phụ công nghiệp chủ cho pe yêu kế giờ bé mỗi ít tuần chỉ chú cái bút chú cáiตัวlà lúc này song cao là cho不光有词的胡一度或给叫bé做当中中做到都在的找 is limited to us with that degree cứ chỉ不过他古不足望就做给不给只不过他古包住耶稣但是叫个他古梦中当都在的找And that is the degree que manifesto monunina que tiene que hacer otra. Cho nên nó mang cho họ proposition que ti pe nó sẽ là ta.当时讲了梦ใจ嘛，就当时讲梦主耶稣就讲了呢，当时讲 long love God's love is directly at His glory. 我也来讲的话，就喏，到个对了梦ใจ呢了，要一个做见证，做给弄的有好，有我做呢的帮自己，que tiene que hacer otra，别提这个梦晒了喏。One just to get offer directly to the world in John 3:16. But that's for those willing to glorify God. Donc Jean Charles le mon auto convainc tu t'en dis dans moi. Tu es sous Hana. Mais que tu sais là. Mais tu es le Joko. Mais tu que tu as moi. Au là y a mais le Joko pour moi méchou. Dans le Yohania, Dieu Jésus a dit, Dieu paie le monde Dieu paie le monde Dieu. Quand tu sais paie on est là, et quand tu sais le Christ qui est me happy, et me happy c'est le monde Dieu. That is God's love directly to us, so that we can be glory to Him. Cái tin này chẳng số là một sai nhá rồi tầm bên đó cái mặt thái trong này có một trong cái có plau nên hạt số mỗi tu phốt tài nhá rồi lúc tết chờ này anh ấy tu yếu có bu anh ấy sang invitation một tăng cho cứ cho tôi này cái bao cho nó cho chữแต่是不只环节都梦个路冲的嘞tu phốt tài nhá rồi lúc tết chờ đầm bao tờ sẽ để sang lo cho ta nó mua bộ tổ tăng cho mua bộ tiền bang tiền một là bao nhiêu nên hạt giống gì ta càng lại cho là tốt nên đâu thì cô sang cô cho tôi mang tôi khai một tờ
căng tỏ game by highway byways hu cho tôi nên cứ chỉ mua vàng chỉ mua chế chỉ bao kế chỉ bao chai chỉ mua khai cho nhau đó luôn mà cho tôi mang tôi kề một cho là tôi nên đã tăng cho là một chỗ cái lúc trông trông đó that wedding filled with guests tại vì cho là tôi nên cứ hú tỏ căng tỏ game đó luôn chỉ mua ít tôi nên nắng chế chỉ cho cứ phì luôn một chỗ trông trông cục bé của sang của bé sai nhá chỗ hú mà thay chung nên có cái của bé này and he said unto him, friend, come thou hit, not having wedding garment, and he was speechless. Tôi nà chú đó này sao hai đứa cháu cứ khoa cái tôi xuống đó, tôi chẳng có tôi trong cù, cái họ chỉ năng đi cho trong cho dùng này tụi này tôi trong cù này tôi phát tán để sẽ là hà cho nâng cháu tôi mang tôi khai ta cho nên một bộ khi bộ tê tao bộ bảo chế một chỗ hú đủ giá tê cháu the bottom line chỉ hành nâng cháu nó cho chú cứ càng tê càng cháu on the very first part bộ sự ô cát của tao nhá li tao position tao pedestal họ cứ bún nhỏ bún rửa trộn họ glorify là chỗ bún tụ kinh tao cứ phốt tài mỗi tê nụ của lồng mông glorify là phốt tài tụ trong trong sự tụ chỉ cảm tụ cái nào tôi này cứ chỉ mua vàng chỉ mua chế nhỏ tôi nhận cao tụ giờ tụ phốt tài cứ cảm bún tê chả là bún mông đó yên chỉ cần lòng bố để trồng để cho chỉ cần lòng bố để chịu bự chỉ cần lòng bố cho cái hà lu thầu cả phải tại một bộ khí hà bảo trùng tốt đủ sao để cho do you notice what God said vâng chú lu bê ta chỉ要为了讲họ mua cho nên tôi nên là tổ bảo chế bảo trùng đủ sao để cho cái tin này chẳng số là because none of those glorify God. Bên nhau trong the pandemic, cứ Covid có chỗ nó, we are those group. Chỉ bảo tại sao bé, yo trao vang chúng một tổ bảo chế, rồi họ bé chỉ giải vang chúng cái lũ trong này cái thân group. Cho thì họ bé giải vang chúng cái lũ, làm bao lần đó, tại vì bé chỉ làm bé tụ kinh. Vang chúng một criteria cho con hát của con làm glorify Him, but we refuse to do it. So cái vang chú chính gọi anh rằng họ tu is to glorify Him. Ôi chàng có hát của sa lệ dùng glorify ta vang chú họ sau của một chính họ rồi mấy hát bé thì chắc không cứ sai có hát của dùng ôi chàng sang glorify ta vang chú. Có thể here are three ways that we can glorify God. Thằng cái vang chú có hát của lúc một kiểu vang chú cho mình nhua là này rồi lại chọn group cứ thì cứ bên tôi một số hú vàng sự lúc vàng lúc chế cộng đồng chung là có yêu chủ sai tổng nữ năng chế trong cho của people trong chung. Since our salvation is in Christ through Christ, so glorify God by our faith. Bên tôi kinh doanh nó hú vàng chữ hú dễ hú Chúa tôi lên sẽ sao đồ có ha của chúng kiến trình nó chỗ ha khó chúng kiến trình đó là ít họ essential tools cứ có ha của một bên sự khảo tao mà chứ ở đó có ha của một bên sự khảo tao the total benefits cho chúng yêu ăn trong bên này có trao nó rồi họ có ha của bên lùng glorify vang chứ đó là cái sự lùng cho chị có thể glorify God with our worships. Bây giờ ta chỉ nói, bây chỉ một số cái hợp với vang chữ này rồi, rồi chẳng có sao lên glorify tao nữa. Yang ta luma worship is one activity cái bây phụ, hạt ta ở đâu có hạt của bây luma nhỏ tao ok rồi nó vang chữ lúc xuống là. Thì bây giờ chỉ một nhỏ trong bên đó vang chữ xuống là. It's not necessary for us to come together here to worship. Pepu Yod, Pepu Abraham, Pepu Vang David Olenda.
Abraham này ạ và chữ của nữ cho nữ tụ tụ một tổ in a worship way to God he obeyed cho họ yang là cái nữ mua này là mà chú mua trốn ấy tao cái nữ mua nữ tụ tụ nó tổ phát triển à chú là trong trái tổ nữ tụ tụ và chữ find an alternative plan for that à thì tạm biệt hạt chú yêu này ạ mà bé phụ tài nhau cho hú vang lục cú này vô mua ý chế là số ý chế là trừ ý chế này ở thông plan and before that what did he do he worshiped God tôi nhận còn vang từ đây thao cái tụi mình nhồi yếu tố này vậy nên mà bù lâu họ cháu thọ vang chữ worship thao tụi mình nhồi tố cả là nên là một năm này tết trong tết cho trong cái chỉ hoa cha mà học về vang chữ này that's how God appreciate all these men in the Bible vang chữ phong có một chỗ vang rồi đã về chỉ vì này rong sát lòng này chỉ là khâu lúa cứ nhớ rồi họ cháu này một chỉ khâu lúa cho cha nó một học về vang chữ that's how we glory God họ thì bé chú cái vang chữ phong có một cái hát cú bên một giờ glorifying God is that all we do có hát bé có hát cú bé用 glorifying vang chữ lấy chăng we can glorify God by our lip, by obedience to His commandment, by live honorably among other and unbeliever. Cái tin này chẳng số một là lastly, we need to be faithful till the end. That is a proposition a marriage is made to one another. That's the proposition que want you make to God. That's the proposition que make to want you be faithful till the end. Chú cái xin đạo chỉ cho cái bé phụ nhớ trong đó tên là nó cho họ bé chỉ be faithful till the end không có. Có chú kinh nghiệm tôi nhận có. Yêu cổ vang chú tòng chế tòng mồ ha. Our proposition that one should get no more like Dokahaku, then we need to be faithful till the end. Better one okay. One chữ, lúc cho lúc nhon nó bé lúc more our proposition that got to get lúc cho lúc một bé shy. Bé phụ ta thôi chỉ kinh got to get lúc nó một cho số lên số tu, tại vì chịu ya số lên số tu. Yo lúc một chỗ có, tăng sa tu cứ lúc một chỗ có lại limited to certain degree. Cho họ做给个靠 proposition 的，我做被个被操到高路公路被个得帮这些，因为我到个被只做给牛山出来或种的做给个被种的喏，被他个鸟猪日被个被木本是鸟当的做给养见着个做头少，所以大家他们不这样非着个的去准备用，阿门。故有长安。